Khang Tiểu Bát, tên cường đạo ngông cuồng, dám xúc phạm Tử Hy Thái hậu. Cuối thời nhà Thanh, thiên hạ rối ren, triều cương mục nát. Ở vùng Bắc Kinh, Thiên Tân phồn hoa, bỗng nổi lên một cái tên khiến bá tánh khiếp vía, quan phủ run sợ. Khang Tiểu Bát, biệt hiệu Khang Bát Thái Gia, giang hồ gọi bằng cái tên khác, Ngô Đầu Trọc. Ngay từ thuở thiếu thời, hắn đã nổi tiếng hung hăng, bạo ngược. Người ta kể rằng mới 14 tuổi, hắn đã vác gậy đánh gục cả bọn hàng thịt to khỏe chỉ vì không chịu nhường hắn một miếng sườn. Càng lớn, hắn càng thêm càn rỡ. Một phú hào Bắc Kinh tưởng lợi dụng được, bèn thuê về làm bảo vệ, lại còn tặng hắn một khẩu súng lục quý giá. Nhưng khi bị đòi lại súng, Khang trở mặt, nổ súng giết chết chủ nhân, rồi ôm súng quay về nghề cướp bóc. Từ đó, Bắc Tân chìm trong nỗi khiếp sợ. Hắn chặn xe thương nhân, cướp của bá tánh, phá tan thôn xóm giàu có. Nghe tên Ngô Đầu Trọc, người người vội đóng cửa, tắt đèn, lánh mặt. Rồi, một vụ cướp chấn động thiên hạ. Khang Tiểu Bát dám chặn đoàn xe vận chuyển bạc triều đình. Kho bạc mất trắng, triều đình bẽ mặt. Tin dự truyền vào tận Tử Cấm Thành. Tử Hy Thái hậu nội trận lôi đình, lập tức hạ chỉ phải bắt cho bằng được tên nghịch tắc này. Trận kịch chiến kinh hồn. Hai đại hiệp lừng danh giang hồ được triệu về kinh. Thượng Vân Tường, bậc tông sư khai sáng hình ý quyền, quyền pháp hung mạnh như sấm sét. Mã Ngọc Đường, truyền nhân xuất chúng, thân pháp nhanh như điện. Đêm ấy, tại ngoại ô Thiên Tân, nơi Khang phục kích đoàn thương nhân, hai đại hiệp đã mai phục sẵn. Ánh đuốc bập bùng, cái đầu trọc sáng loáng của Khang hiện ra. Hắn cười ha hả, nổ súng bắn thẳng về xe hàng. Nhưng thân ảnh Mã Ngọc Đường đã vọt ra như tia chớp, thi triển phi hạc xuyên vân, lướt ngang đếch né đạn trong gang tấc. Ngô Đầu Trọc, tội ác chồng chất, này hết đường thoát rồi. Tiếng mã vang như sấm. Khang gầm lên, vung đại đao bổ ngang, thế đao mạnh như chẻ múi. Thượng Vân Tường lập tức vận trưởng, xuất chiêu long hình xuất hải, trường lực như sấm nổ, hất văng lưỡi đao, tiếng thép chát chúa vang rền. Khang chộp lấy khẩu súng, bắn liền mấy phát, nhưng Mã Ngọc Đường xoay người, thi triển thôn thân thế, thần pháp co rút né đạn trong tích tắc. Rồi ông tung cước hổ bào liên hoàn, đá liền ba cước nhanh như bão, ép Khang lùi ngược mấy trượng. Tiếng binh khí chang chát, tiếng gió rít ghế rợn. Lũ lầu là vừa xông lên đã bị quật ngã như rơm rạ. Đỉnh điểm, Thượng Vân Tường gầm lớn, xuất chiêu tuyệt kỹ hình ý hổ quyền. Cả thân ông như mãnh hổ vô mồi, quyền phong cuồn cuộn đánh thẳng vào ngực Khang. Cùng lúc đó, Mã Ngọc Đường tung ra đại bàng chảo, khóa chặt cổ tay, xoắn mạnh khiến khẩu súng rơi xuống. Khang loạng choạng ngã nhào, miệng trao máu, nhưng hắn vẫn cười man dại. Được lắm, giang hồ sẽ nhớ tới Khang Bát Thái Gia này. Ha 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 ha. Tiếng cười khùng khục ấy khiến cả bãi đất lạnh sống lưng. Bị áp giải về công đường, dù tay bị trói, hắn vẫn ngạo nghễ ngẩng cao đầu. Khi quan phủ tra hỏi, hắn gằn từng chữ, cười sằng sặc. Họ Khang ta đã làm thì phải làm chuyện kinh thiên động địa. Cướp là phải cướp bạc quan, hãm hiếp thì phải hãm hiếp Thái hậu mới xứng đáng anh hùng. Lời ngông cuồng ấy như sấm nổ giữa cung đình. Tin truyền đến Tử Hy, bà giận run người, hét lớn. Tên nghịch tặc kia không được chết nhẹ nhàng. Lăng trì, chém bao nhiêu nhát cũng được, càng nhiều càng tốt. Pháp trường máu đỏ. Năm Quang Tự thứ 35, pháp trường Bắc Kinh chật kín người. Khang bị trói vào cọc gỗ, ngực phồng căng, mắt vẫn ánh lên vẻ thách thức. Nhát dao đầu tiên rạch xuống, máu phun thành vệt đỏ. Nhát dao thứ 10, thứ 20, hắn vẫn nghiến răng chịu đựng, thậm chí còn nhè răng cười. Cả pháp trường rùng mình, nhưng dao không dừng. 1000 nhát, 2000 nhát, 3000 nhát, thịt nát, xương tan, máu đỏ loang khắp sân. Đến nhát dao thứ 3874, tiếng cười cuối cùng mới tắt.
con quái thú Bắc Tân ngã xuống trong máu loạn, thành tù thủ cuối cùng trong lịch sử Trung Hoa bị xử lăng trì. Ngày hôm đó, Bắc Kinh như gột rửa được một ác mộng. Khang Tiểu Bát, kẻ dám xúc phạm Thái hậu, cuối cùng chỉ còn là vết nhơ trong sử sách. Một đời ngông cuồng, kết cục chỉ là lời cảnh tỉnh. Ai dám thách thức thiên hạ, xúc phạm uy quyền chí tôn, tất phải trả giá bằng máu. Video đến đây là kết thúc. Chúc các bạn luôn thành công và hạnh phúc. Xin chào và tạm biệt.